Nửa đêm tôi dùng chuông chìa khóa vạn năng, thấy một cái tên Wi-Fi lạ. Tôi đang ở dưới giường phòng 303 đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lưng tôi lạnh toát, bởi vì nhà tôi là phòng 303. Đêm mưa, tôi ở nhà lướt phim truyền hình tại nhà, có thể là sét ảnh hưởng đến nguồn điện. Nhà tôi mất mạng rồi, đành phải mở chìa khóa vạn năng, tìm kiếm các mạng gần đó. Nhìn thấy một cái tên Wi-Fi, tôi đang ở dưới giường 303. Khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy cái tên này, người tôi nổi da gà. Bởi vì nhà tôi là 303, tay tôi run lên. Đến giờ này rồi. Chìa khóa vạn năng hiệu quả hơn bao giờ hết. Lập tức kết nối với mạng, tín hiệu đầy đủ. Anh ta rất cần tôi. Trong khi đó, tôi nghe thấy tiếng động từ dưới gầm giường. Tôi không dám cúi đầu nhìn, nghĩ đến một cái gì đó. Lúc này và tôi chỉ cách nhau một tấm nệm. Phản ứng đầu tiên là chạy trốn, nhưng lý trí khiến tôi bình tĩnh lại. Nếu thật sự có người ở dưới giường, tôi nhảy ra khỏi giường, anh ta có thể tóm lấy chân tôi ngay lập tức. Tôi không thể chạy nữa. Nếu tôi ở trên giường bây giờ, anh ta dám bỏ ra, tôi có thể nhảy ra khỏi giường theo hướng ngược lại. Phải mất một khoảng thời gian nhất định để ra khỏi giường. Tôi có thể dùng thời gian này để trốn thoát. Khi tôi điên cuồng tìm cách trên giường, dưới gầm giường có tiếng meo meo. Dưới giường có một đôi mắt mèo màu xanh lá cây nhìn chằm chằm vào tôi. Vừa rồi âm thanh giòn tan, quả nhiên là do con mèo béo này làm ra. Lúc này nó nhìn tôi toàn thân dựng lông lên. Được rồi, sao lại căng thẳng? Nhưng dưới gầm giường trống rỗng, không gì cả. Tôi đúng là thần kinh. Một câu đùa có thể dọa đến như vậy. Vẫn chưa thư giãn nửa phút, có tiếng gõ cửa. Đùng đùng đùng. Tôi đi qua, nhìn qua lỗ cửa thấy một người đàn ông đứng bên cạnh cửa. Không thấy mặt, chỉ có thể nhìn thấy một nửa bóng người mặc đồng phục giao hàng. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Đèn sáng trong nhà, muốn giả vờ không có ai là không được. Tôi không đặt hàng, anh đi nhầm chỗ rồi. Bên ngoài nói chuyện là một người đàn ông có giọng nói trầm. Cô Quách 303, số đôi 8976 là bạn phải không? Đó là thông tin của tôi. Có phải là người khác đặt hàng cho tôi không? Người đàn ông bên ngoài tiếp tục. Địa chỉ đặt hàng hiển thị là tòa nhà này. Đặt hàng gì? Một phần nước đường đỏ. Quả nhiên là do người quen của tôi đặt. Mấy ngày nay tôi bị đau bụng kinh rất nặng, chỉ có thể xin nghỉ phép ở nhà nghỉ ngơi. Được rồi, bạn để ở cửa đi. Cảm ơn. Nghe thấy tiếng túi nhựa rơi xuống đất. Chờ thêm vài phút nữa. Nhìn từ lỗ cửa, đèn âm thanh bên ngoài tắt hết rồi. Nhân viên giao hàng nên đi rồi. Đặt tay lên tay nắm cửa. Tôi đang định mở cửa, nhưng tối nay thấy tên Wi-Fi. Nửa đêm lại có đồ ăn mang đi không rõ tên. Một cảm giác bất an bao trùm lấy tôi. Tôi đặt tay nắm cửa xuống, mở điện thoại ra. Tòa nhà này có tổng cộng 6 hộ gia đình, trong đó tầng 3 có 4 hộ. Tôi ở phòng 303, bên cạnh là phòng 301 và phòng 304. Cả ba chúng tôi đều ở phía bên kia hành lang. Cuối hành lang, hai bên là phòng 302. Lỗ cửa của họ có thể nhìn thấy toàn bộ hành lang. Tôi gửi một tin nhanh trong nhóm hộ gia đình. Phòng 302 Thiên Đạo. Ngủ chưa? Bạn có thể giúp tôi xem trước cửa nhà tôi có ai không? Rất nhanh tôi đã nhận được phản hồi. Lỗ cửa nhà bạn bị hỏng rồi à? Tôi không giải thích nhiều, trực tiếp thừa nhận. Phòng 302 rất sảng khoái, lát nữa sẽ trả lời cho tôi. Không có ai, trên mặt đất có một đơn hàng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Hình như tôi nghĩ quá nhiều. Cảm ơn anh. Ngay khi tôi định mở cửa lấy hàng, điện thoại vang lên một tiếng báo hiệu. Đó là yêu cầu kết bạn gửi cho tôi từ phòng 301 đối diện với tôi. Lý do kết bạn đừng tin phòng 302. Có một cô gái sống đối diện ở phòng 302. Biệt danh WeChat là Miễn Nhân. Chúng tôi chưa bao giờ liên lạc. Lúc này đột nhiên gửi đến một tin tức kinh ngạc như vậy. Tôi nhanh chóng đồng ý với đơn của cô ấy. Hỏi chuyện gì đã xảy ra à? Lúc 8 giờ tối nay khi tôi ra ngoài trời mưa to. Ở dưới lầu gặp phải phòng 302 đi ra ngoài. Nửa tiếng trước tôi trở về. Cửa phòng 302 rất sạch sẽ. Nửa tiếng này tôi không nghe thấy ai mở cửa bên cạnh. Đọc xong câu này sau lưng tôi lạnh buốt. Đây là tòa nhà dân cư ngày xưa, nhiều chỗ công trình gần đó. Mưa lớn như vậy đi ra ngoài một chuyến, giày phải ướt và bẩn. Sẽ có dấu vết trên hành lang. Phòng 301 ở bên cạnh, khoảng cách phòng 302 gần nhất mới có thể phát hiện ra điểm này. Chẳng lẽ nói phòng 302 cả đêm nay đều không về sao? Vậy tại sao anh ta nói trong nhóm không có ai ở hành lang? Lúc này tôi đứng ở cửa, đột nhiên nghe thấy một tiếng thở nhẹ. Tôi vô cùng chậm rãi nằm sấp trên cửa chống trộm. Là nhân viên giao hàng vừa rồi, anh ta không đi. Anh ta ngồi xổm trước cửa nhà tôi, chờ tôi mở cửa. Tôi run rẩy mở điện thoại ra muốn gọi cảnh sát. Mới phát hiện vừa rồi khi tôi nghe động tĩnh,
Phòng 304 hỏi tôi vài câu trong nhóm. Hạ nhiệm phòng 303, bạn còn cần đơn hàng không? Tôi nghe nói bạn không mở cửa. Bạn không muốn thì đưa cho tôi. Đói quá. Tôi đang chuẩn bị trả lời anh ta, đừng ra ngoài. Đột nhiên nghe thấy tiếng cánh cửa mở ra. Là Bánh Bao ở phòng 304. Anh ấy cũng không đợi tôi trả lời, trực tiếp mở cửa đi lấy. Nhưng cũng không quá bất ngờ. Trước 204 và 403 kết hôn, đặt kèo cưới trong thang máy. Bánh Bao ở phòng 304 đã lấy hết rồi. Chúng ta đều biết anh ta là một kẻ chiếm lợi ích của người khác. Trong khi Bánh Bao ở phòng 304 mở cửa, tôi nghe thấy một tiếng hét. Tôi giữa bức tường bên cạnh, lập tức nhìn ra từ lỗ cửa. Đèn điều khiển bằng giọng nói cũng sáng lên. Không có gì ngoài đó. Không có nhân viên giao hàng, không có Bánh Bao ở phòng 304. Bên ngoài có sấm sét. Mưa còn to hơn. Tôi quay đầu thấy mèo con thở dài dưới gầm giường. Trông rất căng thẳng. Nhưng tôi đã xác nhận rồi. Không có gì dưới gầm giường. Bên ngoài đến đóng cửa, âm thanh kéo sự chú ý của tôi trở lại. Nghe hướng là từ Bánh Bao ở phòng 304. Tôi lập tức mở điện thoại ra hỏi phòng 304 trong cuộc trò chuyện nhóm. Bánh Bao phòng 304, tại sao bạn đột nhiên mở cửa? Bên ngoài có thấy gì không? Bánh Bao phòng 304, bạn hét gì thế? Sau một thời gian, phòng 304 mới trả lời tin nhanh, không thấy gì cả. Hét cái gì? Trong hành lang tối quá. Tôi đụng vào hộp đồng hồ. Bánh Bao phòng 304 không thấy gì cả. Tôi vừa nghe sau cánh cửa, tiếng hít thở là gì? Tôi mở hộp thoại miễn nhân phòng 301. Chị miễn nhân vừa rồi trước khi phòng 304 đi ra ngoài, tôi nghe có tiếng người đằng sau cánh cửa. Phòng 301 bỏ qua giây mới trả lời, bạn có chắc không? Tôi nghe thấy tiếng ai đó thở sau cánh cửa. Nhưng cũng không rõ lắm. Phòng 304 nói mình không nghe thấy gì. Hoặc là bạn nghe nhầm rồi, hoặc là lời nói phía sau là hiển nhiên. Miễn nhiên phòng 301 tiếp tục trả lời, bây giờ tôi sẽ giúp bạn xem. Tôi nhanh chóng gõ bàn phím đừng đi ra ngoài. Yên tâm đi, tôi không ngốc như vậy. Dùng cửa sổ trời nhỏ trên cửa giúp bạn chụp ảnh. Đúng rồi, còn có cửa sổ trời nhỏ. Tôi nhìn lên, phía trên cửa ra vào có một cái cửa sổ rất nhỏ. Lúc này, miễn nhân phòng 301 đã gửi cho tôi một video. Trong ảnh tối đen như mực, dưới ánh sáng của đèn báo an toàn ở hành lang. Tôi hầu như không thể nhìn thấy đường viền của hành lang. Không có ai bên ngoài, cũng không có giao hàng. Không gì cả. Lúc này úy chắc của tôi nhận được một tin nhanh riêng. Là từ Tiểu Tinh của phòng 204 ở tầng dưới. Tiểu Tinh là người bạn duy nhất của tôi trong tòa nhà này. Vừa nghe thấy tiếng người trên lầu. Là ai vậy? Là Bánh Bao phòng 304. Nói về Bánh Bao, nước trong nhà vệ sinh của anh ấy luôn mở. Tiếng ồn làm tôi không ngủ được. Hơn nửa đêm, Bánh Bao lấy nước đường nâu của tôi rồi, không mau uống. Chạy đi tắm rồi. Không, anh ấy rửa hàng ngày lúc 8 giờ. Tắm không bao giờ thay đổi. Mỗi ngày anh ấy tắm ngay khi tôi ăn tối. Tôi nhớ rất rõ. Tiểu Tinh ở ngay dưới lầu của Bánh Bao. Ống nước trùng nhau, cho nên tầng trên dùng nước, tầng dưới nghe rõ ràng. Sau khi Tinh nghe chuyện của tôi, nó kéo tôi và miễn nhân vào một nhóm 3 người. Tôi vừa nói với miễn nhân là lặp lại đi, mọi người cẩn thận nhé. Bây giờ trong tòa nhà có lẽ không an toàn lắm. Mọi người đừng ra ngoài. 204 Tiểu Tinh gửi một hàng biểu cảm hoảng sợ. Thật kinh khủng, có người đột nhập vào tòa nhà của chúng tôi không chắc. Tiếng thở vừa rồi cũng như không có. Vừa rồi tôi đã quay video, không có gì trên hành lang. Nói xong, miễn nhân quay video của chúng tôi vừa rồi, gửi trong nhóm. Tôi luôn cảm thấy hơi lạ. Hãy cẩn thận hơn. Trong nhóm lúc đó không ai nói chuyện. Để yên tâm, tôi đã gọi cảnh sát. Sau khi báo cảnh sát, tôi kiểm tra lại tủ quần áo, dưới gầm giường, những nơi có thể giấu người này đều kiểm tra một lần. Tôi mở điện thoại ra, trong nhóm nhỏ nói rằng tôi đã gọi cảnh sát rồi. Bên ngoài không an toàn, chúng ta sẽ đợi cảnh sát trong phòng. Tiểu Tinh đột nhiên cũng gửi một tin nhắn. Video ở hành lang đó. Các bạn có thấy gì không ổn không? Tôi mở lại màn hình quay video đó. Xem mấy lần rồi, không có gì đặc biệt. Có chuyện gì vậy? Các bạn có cảm thấy không? Có một viên gạch lát sàn màu rất đậm. Nghe anh ta nói đi. Tôi lập tức phóng to ảnh chụp màn hình. Tôi nổi da gà. Trên một mảnh sàn bên dưới hộp điện, có một khối màu tối không đều. Nó giống như một khối chất lỏng màu tối. Có phải là máu không? Nếu bị hộp điện đâm phải, làm sao có thể chảy nhiều máu như vậy? Khi bạn về nhà có thứ này ở cửa không? Hộp điện ở cửa nhà tôi lập tức nói khi quay lại không thấy. Tiếng sấm bên ngoài cửa sổ, tay tôi cứ run lên. Tòa nhà này có thể đã xâm nhập. Người lạ không biết có mục đích gì. Nhưng cảnh sát vẫn chưa biết khi nào đến. Nếu những thứ này ở cửa thật sự là máu,
Bánh bao phòng 304 bây giờ thế nào? Nhìn thấy câu này, chân tôi đột nhiên không thể đứng vững được. Tiểu Tinh trực tiếp ở trong nhóm lớn, gắn tên bánh bao phòng 304. Bánh bao phòng 304, bạn có bị thương không? Một lát sau, bánh bao phòng 304 trả lời trong nhóm không bị thương, chắc là bị hỏng một chút da. Một vũng chất lỏng lớn như vậy ở cửa, nếu tất cả đều là máu, bánh bao chắc anh ta không thể nào còn thức. Tiểu Tinh lại gửi một câu, vậy vũng máu ở cửa phòng 303 không phải là của bạn sao? Tôi giật mình. Nếu thật sự là hung thủ, ban đầu tôi muốn thảo luận biện pháp đối phó sau lưng, không muốn chọc giận anh ta nhanh như vậy. Nhưng bây giờ Tiểu Tinh đã hỏi ra rồi. Xem bánh bao trả lời thế nào. Bánh bao nhanh chóng khôi phục lại vũng máu gì vậy? Đó là tôi lấy nước đường nâu đập đầu xuống đất. Rắc khắp người tôi. Tôi về nhà thì nhanh chóng đi tắm. Hóa ra là vậy. Không chỉ chất lỏng màu tối ở cửa giải thích được, ngay cả Tiểu Tinh trên lầu tắm cũng nói thông suốt rồi. Tôi thường thở phào nhẹ nhõm. Lâu lắm rồi không nói chuyện, Miễn Nhân lúc này lại nói chuyện riêng tìm tôi. Vừa rồi tôi đã xem video thêm vài lần nữa. Em có chuyện muốn nói với anh. Nghe anh ta nói vậy, trái tim tôi đang treo. Miễn Nhân tiếp tục, dưới gầm giường phía sau bạn có ai không? Nhìn thấy câu này, chân tôi đột nhiên không thể đứng vững được, gần như ngồi trên mặt đất. Vừa kiểm tra mấy lần rồi, dưới gầm giường trống rỗng. Tôi gần như quên mất rồi tên của trò đùa đó. Nhóm lớn lại gửi tin cô ấy là Tiểu Tinh. Nước dưới lầu cuối cùng cũng ngừng. Vừa nghe thấy tiếng kéo ghế trên lầu. Bánh bao luôn như vậy. Có Tiểu Tinh nói thay cho bánh bao, nghi ngờ của anh ta tạm thời được xóa sạch. Nhưng bây giờ tôi không có thời gian để quan tâm đến tin tức. Lập tức hỏi 301 miễn vì dưới giường tôi có người. Vừa rồi tôi đã kiểm tra mấy lần rồi, không gì cả. Vừa rồi tôi xem màn hình ghi âm, tôi thấy chiếc giường phía sau bạn dường như đã di chuyển một chút. Không phải dưới gầm giường có người, đó là một tấm nệm. Da đầu tôi nổ tung. Tôi đã kiểm tra dưới gầm giường rất nhiều lần, lúc nào cũng bỏ qua. Nệm giày đó hoàn toàn có thể chứa một người lớn. Mèo có khứu giác nhạy bén, đã sớm phát hiện ra giường không đúng, cho nên mới có thể căng thẳng như vậy. Anh ta đang trốn dưới nệm, thậm chí còn thay đổi tên wifi chỉ để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Đây là một kẻ biến thái hoàn toàn, có thể làm bất cứ lúc nào. Tôi nhìn quanh một vòng, gần như ngay lập tức đưa ra quyết định liên hệ ngay Miễn Nhân phòng 301 để cô ấy gọi điện video với tôi theo cách vừa rồi. Nếu không có ai ở hành lang, tôi sẽ mở cửa và đến nhà cô ấy. Phòng 301 chỉ cách bên cạnh tôi 4 hoặc 5 mét. Tôi sẽ không mất vài giây để vượt qua. Cho dù trong nệm có thật sự có người, cũng không thể đuổi kịp tôi. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị liên lạc với Miễn Nhân phòng 301, điện thoại lại rung. Là Tiểu Tinh phòng 201 trong nhóm gắn tên tôi. Phòng 303, tôi đến tìm bạn đây. Hạ Nhiệm, tôi đến tìm bạn. Tiểu Tinh sao đột nhiên muốn tới tìm tôi? Miễn Nhân phòng 301 phản đối trước. Bây giờ trong tòa nhà không biết là tình huống gì, cứ ở nhà chờ cảnh sát đến. Nhưng tôi đã nghe rồi, tiếng giày cao gót dẫm trên hành lang. Trong đêm mưa lặng lẽ này, được phóng đại vô hạn bởi hành lang hẹp. Không chỉ tôi nghe rõ, Miễn Nhân phòng 301 cũng nghe rõ lắm. Gắn tên Tiểu Tinh phòng 204 sao không nghe? Tôi hơi sợ, muốn đi tìm chị gái bên dưới, chúng ta cùng nhau chờ cảnh sát. Lúc này trong đầu tôi đang rối tung lên. Trạng thái chịu đựng tinh thần gần như đạt đến giới hạn. Tôi không dám kiểm tra nệm. Cách tốt nhất bây giờ là rời khỏi nhà. Nhưng Tinh nhanh chóng đến trước cửa nhà tôi. Tiểu Tinh ở trong nhóm nói sắp mở cửa rồi chị ơi. Anh ta gõ cửa tôi, cửa nhìn ra từ mắt mèo. Bên ngoài đúng là khuôn mặt của Tiểu Tinh. Tôi đặt tay lên nắm cửa và cố mở cửa. Nhưng tại sao cô ấy lại ở trong nhóm gắn tên tôi? Tôi nói với ngoài cửa Tiểu Tinh, là bạn sao? Trả lời tôi đi. Trong hành lang tối tăm, mặt cô ấy trắng quá. Tiểu Tinh trong nhóm lại gửi một tin trong nhóm, mở cửa nhanh lên. Tôi không dám nói. Hình như tôi nghe thấy ai đó đi lên cầu thang. Tôi nghĩ cô ấy thật kỳ lạ. Rõ ràng vừa lên lầu động tĩnh lớn như vậy, giờ thì không dám nói nữa. Tình thế tiền thoái lưỡng nan, tôi đã suy nghĩ, nói với Tiểu Tinh bên ngoài. Tiểu Tinh, cửa không mở được từ bên trong. Bạn tìm một chỗ tiện dùng chìa khóa đi, mở cửa từ bên ngoài. Khi nói câu này, mắt tôi dán vào lỗ cửa. Mặt ngoài như tờ giấy trắng, không có phản ứng gì. Tôi nhìn cô ấy từ từ ngồi xổm xuống, không còn trong tầm nhìn của mắt mèo nữa. Trong lòng tôi lạnh lẽo. Người bên ngoài tuyệt đối không phải là Tiểu Tinh. Trước đây, tôi luôn để chìa khóa dự phòng trong hộp điện. Tiểu Tinh sau khi phát hiện ra nó làm như vậy quá nguy hiểm, tôi không bao giờ bỏ vào nữa. Tay nắm cửa đã ướt đẫm mồ hôi của tôi rồi. Bên ngoài là cái gì vậy? Miễn Nhân phòng 301 đã nói chuyện riêng với tôi vào lúc này. Đừng mở cửa. Miễn Nhân của 301 đã nói chuyện riêng với tôi vào lúc này. Đừng mở cửa.
Cô ấy gửi ảnh cho tôi. Góc nhìn được chụp từ cửa sổ nhỏ của cửa nhà cô ấy. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh, ngực tôi đập thình thịch. Đèn điều khiển bằng giọng nói trên hành lang sáng lên. Hình ảnh rất rõ ràng. Dưới hộp điện trước cửa nhà tôi có một vũng máu dính. Có hai người đứng cạnh vết máu. Một người đàn ông cao lớn mặc đồ đen, một tay cầm rìu, tay kia cầm Tiểu Tinh. Máu vẫn còn nhỏ giọt trên rìu. Nhìn thấy xác của Tiểu Tinh, nước mắt tôi trào ra. Bức ảnh đó có thể nhìn thấy trong nháy mắt. Bên dưới hộp điện ở cửa chắc anh ta không phải là nước đường nâu. Nhìn vết máu, Bánh Bao em rằng đã rất khó sống sót rồi. Điện thoại của anh ta đã rơi vào tay hung thủ từ lâu rồi. Lúc này mèo con đột nhiên nhảy lên giường, cắn khăn trải giường hay kéo. Trước đây anh ta chưa bao giờ như vậy. Tôi có thể cảm nhận được người trong nệm cũng chịu đựng đến cực hạn. Bây giờ ra ngoài không được, không ra ngoài cũng không được, dù sao cũng chết. Bánh Bao phòng 304 chủ động mở cửa lấy hàng, gặp phải kẻ giết người phục kích ở cửa. Kẻ giết người đã vào phòng 304 như thế, nhưng làm thế nào để đến phòng 204? Giữa những viên đá lửa, tôi nghĩ đến một nơi. Máy điều hòa nằm ngay giữa 2 tầng. Tiểu Tinh phòng 204 ở ngay dưới Bánh Bao phòng 304. Hung thủ chính là thông qua phương pháp này tiến vào phòng 204. Vậy thì anh ta có thể đến nhà tôi theo cách tương tự. Không kịp chờ cảnh sát, tôi chỉ có thể tự cứu mình. Tôi nhanh chóng đến bên cửa sổ, đóng khóa rồi kéo rèm cửa lại để chặn tầm nhìn. Tôi lấy điện thoại cũ ra, đặt đồng hồ báo thức, nhẹ nhàng nhét bên cạnh nệm. Tôi đến cửa, nhanh chóng gõ điện thoại. Chị Miễn Nhân, nghe tôi này, hung thủ có thể sẽ phá cửa sổ từ trên lầu. Đến nhà tôi đã khóa cửa sổ rồi. Phải mất một thời gian để anh ta phá cửa sổ. Khi anh ta làm vỡ cửa sổ, tôi sẽ mở cửa và đến nhà bạn. Tôi sẽ gõ cửa nhà bạn 2 lần như một tín hiệu, rồi bạn mở cửa có được không? Sau khi nói xong, vừa nhận được phản hồi từ Miễn Nhân, có tiếng động bên cửa sổ. Anh ta đến rồi. Tôi cố gắng kiểm soát hơi thở của mình, nhẹ nhàng tháo cửa ra, đến nhà Miễn Nhân an toàn. Tôi đã xem thời gian, còn 5 phút nữa là đến đồng hồ báo thức tôi đặt. Chắc giờ anh ấy đang tìm tôi khắp nơi, chờ điện thoại rung. Chắc anh ta sẽ tìm thấy ai đó trên nệm. Ngay cả khi anh ấy phát hiện ra tôi không ở trong nệm, cũng mất một thời gian. Không ngờ là không lâu đâu, cửa nhà chị Miễn Nhân bị đập. Tay tôi cầm điện thoại run lên. Anh ta tới sớm vậy sao? Lúc này ngoài cửa có tiếng động. Chào cảnh sát, bên trong có ai không? Tôi vội vàng nhìn qua mắt mèo. Ngoài cửa của nhiên có 2 tên cảnh sát đứng. Tôi đã xác nhận thông tin nhận dạng của họ qua cửa. Tôi thở ra một hơi, tôi đã được cứu. Vài ngày sau, người đàn ông mặc đồ đen bị bắt. Hôm đó khi anh ấy vào phòng tìm tôi nghe tiếng rung của tấm nệm. Anh ta tưởng tôi đang trốn trong đó, không chút do dự bị mắc kẹt. Ngay sau khi cắt xong, cảnh sát đã gõ cửa nhà tôi. Anh ta nghe thấy tiếng cảnh sát, không kịp kiểm tra, người đàn ông trong tấm nệm chạy ra ngoài cửa sổ, cho nên cảnh sát mới đến nhà bên cạnh gõ cửa. Và trong tấm nệm là một kẻ biến thái tái phạm. Anh ta phát hiện tôi sống một mình. Tôi không biết anh ta dùng cách nào mở cửa nhà tôi ra, trốn dưới nệm của tôi. Anh ta đổi điểm nóng của anh ta thành dưới giường tôi, để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Khi tôi chuyển ra khỏi đây, đứng dưới lầu nói lời tạm biệt với Miễn Nhân. Ngươi thật sự không chuyển đi sao? Miễn Nhân lắc đầu. Ở đây quen rồi. Cảm ơn chị Miễn Nhân. Nếu không phải anh luôn giúp tôi không thể sống sót ngày hôm đó. Chúng ta là hàng xóm mà. Tục ngữ nói người thân xa không bằng hàng xóm gần. Tôi mỉm cười và gật đầu. Chỉ là không ngờ bạn trai của Tiểu Tinh lại cắt tiếng như vậy. Anh ấy chia tay với Tiểu Tinh, tôi đổ lỗi tất cả cho bạn. Hơn nữa anh ta còn giết Tiểu Tinh nữa. Tôi đang suy nghĩ, người đàn ông mặc đồ đen là bạn trai của Tiểu Tinh, bởi vì Tiểu Tinh thường ở trên điện thoại di động khiếu nại với tôi về bạn trai của anh ấy như thế nào, cho nên tôi cũng đặc biệt không thích bạn trai của anh ta. Một lần anh ta bị bạn trai đánh, đến tìm tôi khóc. Tôi khuyên anh ấy nhanh chóng chia tay, chỉ là sau đó vài ngày sau anh ta hay là làm lành với bạn trai anh ta. Sau vài lần tôi cũng không khuyên nữa. Tôi có ý tưởng tôn trọng số phận của người khác, không bao giờ quan tâm đến anh ấy và bạn trai của anh ấy. Chỉ là không ngờ lần này anh ta lại nghiêm túc chia tay với bạn trai. Bạn trai anh ấy muốn anh ấy cho anh ấy một lý do để chia tay. Không ngờ anh ta bán đứng tôi, nói là tôi khuyên. Nhưng cảnh sát tìm thấy trong điện thoại của Tiểu Tinh là bạn trai mới của anh ấy trên mạng, cho nên mới muốn chia tay với anh ta. Chị Miễn Nhân, sau này chúng ta phải liên lạc thường xuyên.